좋은 아침입니다. 벌써 한 주의 끝을 향하고 있군요. 세상은 요동치고 내 마음도 요동치고 있는데, 내가 가야 할 길은 매 순간이 위기 같고 매 순간이 두렵습니다. 요동치는 저의 마음을 주께서 주관하시고 온전케 하여 주소서. 너의 길을 주께 맡기면 주께서 내 길을 곧게 하신다. 마태복음 6:36 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 마태복음 5:9 화평하게 하는 자는 복이 있다. 오늘따라 말씀은 어렵고 먼 곳에 있는 게 아니라 너무 단순해서 보지 못하는 건 아닐까 하는 생각이 문득 듭니다. 이 말씀을 가지고 함께 스스로 뒤돌아보는 건 어떨까 싶습니다. 아멘. 아멘. July 23, 2026. Good morning. The week is already heading toward its end. The world is shaking and my heart is shaking with it. Every step of the path I must walk feels like a crisis, and every moment feels frightening. Lord, please govern my trembling heart and make it whole and steady. Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart, and He will make your path straight. Matthew 6:33. Seek first His kingdom and His righteousness. Matthew 5:9. Blessed are the peacemakers. Today it feels like the word isn't far away or complicated. Maybe it's so simple that I fail to see it. Let's take this word and look back at ourselves together.2022년 7月22日、おはようございます。1週間ももう終わりに向かっています。世界が揺れ、私の心も揺れています。歩むべき道の一歩一歩が危機のように感じられ、毎瞬が恐ろしく思えます。主よ、揺れ動く私の心を染め、完全にし整えてください。尊厳で3.6心を
尽くして主に信頼せよ。主はあなたの道をまっすぐにされる。マタイ6:3人生、まず神の国とその義を求めなさい。マタイ5 is kind、 平和を作る者は祭である。今日ご言葉は遠く難しいものではなく、あまりにも単純で見落としているだけなのではないかと感じます。このご言葉を持って共に自分自身を振り返りましょう。アーメン。23 de julio de 2026. Buenos días. La semana ya se acerca a su fin. El mundo se sacude y mi corazón también. Cada paso del camino que debo recorrer parece una crisis y cada momento me da temor. Señor, gobierna mi corazón que tiembla y hazlo completo y firme. Proverbios 3:3 y 5:6. Confía en el Señor con todo tu corazón y Él enderezará tus caminos. Mateo 6:33. Busquen primero su reino y su justicia. Mateo 5:9. Bienaventurados los que procuran la paz. Hoy siento que la palabra no está lejos ni es complicada. Quizás es tan simple que no la veo. Tomemos esta palabra y miremos hacia adentro juntos. Amén. « 23 juillet 2026. Bonjour. La semaine touche déjà à sa fin. Le monde tremble et mon cœur tremble avec lui. Chaque pas sur le chemin que je dois suivre semble une crise et chaque instant me fait peur. Seigneur, prends en main mon cœur agité et rends-le entier et stable. Proverbe 3, 5, 6. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et il aplanira tes sentiers. Matthieu 6, 33. Cherchez d'abord son royaume et sa justice. Matthieu 5, 9. Heureux ceux qui procurent la paix. Aujourd'hui, il me semble que la parole n'est ni lointaine ni complexe. Peut-être est-elle si simple que je ne la vois pas. Prenons cette parole et réfléchissons ensemble. Amen. Tony tháng 4 2026. Chào buổi sáng. Tuần lễ đã gần kết thúc. Thế giới đang rung chuyển
và lòng tôi cũng rung chuyển theo. Mỗi bước trên con đường tôi phải đi đều giống như một khủng hoảng, và mỗi khoảnh khắc đều khiến tôi sợ hãi. Lạy Chúa, xin Ngài cai trị tấm lòng đang rung động của con, và làm cho nó trọn vẹn vững vàng. Hãy hết lòng tin cậy Đức Giê-hô-va, Ngài sẽ dẫn dắt đường lối của con. Hãy tìm kiếm nước Đức Chúa Trời và sự công bình của Ngài trước hết. Phước cho những người làm cho người khác hòa thuận. Hôm nay con cảm thấy lời Chúa không hề xa xôi hay phức tạp. Có lẽ nó quá đơn giản nên con không nhìn thấy. Hãy cùng nhau nhìn lại chính mình qua lời này. Mà thì ơn, nắng thì mây, phước cho những người làm cho người khác hòa thuận. Hôm nay con cảm thấy lời Chúa không hề xa xôi hay phức tạp. Có lẽ nó quá đơn giản nên con không nhìn thấy. Hãy cùng nhau nhìn lại chính mình qua lời này. Amen. 这一周已经走向尾声，世界在摇动，我的心也随之摇动。我必须走的道路，每一步都像危机，每一刻都令人害怕。主啊，求你掌管我摇动的心，使我得以完全稳固。你要专心仰赖耶和华，他必指引你的路。马太福音路30，你们要先求他的国和他的义。马太福音步骤，使人和睦的人有福了。今天我觉得主的话并不遥远也不复杂，或许是太简单，以至于我没有看见。让我们带着这段话一起回望自己。阿门。2020年3月29日、おはようございます。1週間ももう終わりに向かっています。世界が揺れ、私の心も揺れています。歩むべき道の一歩一歩が危機のように感じられ、毎瞬が恐ろしく思えます。主よ、揺れ動く私の心を染め、完全にし整えてください。ションセゲント3-5-6、心
心を尽くして主に信頼せよ。主はあなたの道をまっすぐにされる。マタイ6:30、まず神の国とその義を求めなさい。マタイ5:9、平和を作る者は主愛である。今日ご言葉は遠く難しいものではなく、あまりにも単純で見落としているだけなのではないかと感じます。このご言葉を持って共に自分自身を振り返りましょう。アーメン。23 Hulyo 2026. Magandang umaga. Papalapit ng pagtatapos ng linggo. Kumakalog ang mundo at pati puso ko ay kumakalog. Bawat hakbang sa landas na dapat kong tahakin ay tila krisis, at bawat sandali ay nakakatakot. Panginoon, pamunuan mo ang puso kong nanginginig, at gawin mo itong buo at matatag. Kawikaan 3:5-6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Unahin ninyo ang kanyang kaharian at katuwiran. Mapalad ang mga tagapamagitan ng kapayapaan. Ngayong araw pakiramdam ko ang salita ay hindi malayo o mahirap. Marahil napakasimple nito, kaya hindi ko ito nakikita. Sama-sama nating pagnilayan ang salitang